siêu kháng nguyên trên cơ thể. So this patient's been like this for months and months and months, and he's been hospitalized for a month, no result. This is 14 days later after this change. Hình bên trái là bệnh nhân điều trị trước khi điều trị và nó diễn ra hàng tháng, nhưng sau khi 14 ngày điều trị thì các bạn thấy được kết quả ở cái hình bên phải. So obviously once the parents get some confidence and belief in you, that makes a big difference. Now they will do everything you ask them to do. That's the most important thing, because parents will chase doctors. They go from one to the other until they start getting some result. When they get some result, now they believe in you. So now you could increase your treatment even more. Trong cái quá trình điều trị như vậy đó, thì bệnh nhân giống như là đã đi đến từ nơi này đến nơi khác đến nơi nọ để mà tìm, giống như là tìm bác sĩ, tìm những cái phương pháp điều trị để mà họ mong chờ những cái cải thiện, mặc dù là nó ít thôi nhưng mà họ vẫn mong chờ những cái cải thiện đó. Tuy nhiên khi mà đến một cái ông bác sĩ nào đó mà họ đã thấy được có một cái sự cải thiện như vậy rồi á, thì họ sẽ bắt đầu có lòng tin, và khi mà có lòng tin với bác sĩ rồi á, thì cái việc điều trị nó trở nên dễ dàng rất là nhiều, nó sẽ tạo nên cái sự thay đổi lớn. Thì khi đó bác sĩ có thể là sẽ tăng liều lên, hoặc là sẽ giống như là mình tăng cái liệu pháp điều trị của mình lên, thì lúc đó nó dễ dàng. So you can see it's gone from hopelessness, there's no hope, to putting a bit more effort, looking at other things that we could use, not just drugs all the time. Think outside the box. What can we do to help this patient? Bring in other modalities, even if we sometimes in the past didn't believe in it. But look at it, because a lot of these therapies have been around for a long time. Because we doctors, we just want to prescribe what our charter tells us to prescribe. But this is changing. It's a changing landscape now. We have to look at all these different things. And you can see the results with this boy. So this boy now, his quality of life is changed. He's gone back to school, and his parents are in a better position. Ở đây á, là cái đứa trẻ này á, là nó khi mà nó đến với bác sĩ là giống như là nó tuyệt vọng các bạn, nó không có cái xíu hy vọng gì nào để mà trong cái chuyện mà hỏi bệnh đó. Thì khi đó là trên cương vị một người bác sĩ thì mình cần phải, bên cạnh cái việc mà mình kê toa theo đơn gì rồi á, thì mình cần phải tìm ra những cái phương pháp nào khác mà mình có thể sử dụng. Mình có thể tìm ra được những cái bất kỳ phương pháp nào khác và dựa trên nghiên cứu đó nha. Đó thì mình nếu mà khi mà mình cố gắng mình suy nghĩ khác đi, mình tìm ra một cái phương pháp nào khác gì đó thì nó hiệu quả hơn á, thì bây giờ các bạn có thể thấy được là đứa trẻ đang dần hồi phục, và cái chất lượng cuộc sống của nó đang dần được tăng lên, là nó có thể đi học lại, rồi nó có thể giống như là cái chất lượng cuộc sống của nó tăng lên rất là nhiều nhờ cái việc mà chúng ta giống như là chúng ta nỗ lực đó trong cái việc điều trị đó. And 2 years later, he's still the same. His skin is still clean, 98% clean, and he's managing his eczema, and he's gone back to school like I mentioned before, and he's starting to get a better quality of life, which is very, very important. So it may take us a little bit longer initially to look at all the different modalities, but long term, as doctors, we've got to look at how we help patients. I know you've got numbers that you got to see 100, you got to see 200 or whatever. But even if you give them a little bit, like now what I do, I print everything and I give it to them straight away. You've got to start looking at these following things and then combine our therapies together. Là như cái trường hợp này á, là cỡ chừng 2 năm sau thôi là bệnh nhân giống như là không có còn cái bóng dáng gì của bệnh đó các bạn, thì chỉ còn một xíu bệnh mà liên quan đến hen suyễn thôi. Nhưng mà bệnh nhân có thể giống như là có thể sống với cái việc đó và có thể đi học lại, thì cái chất lượng cuộc sống nó tăng lên rất là nhiều. Thì với cái cương vị là người bác sĩ thì bên cạnh cái việc mà điều trị bệnh thì mình còn phải điều trị về tinh thần nữa, giống như là giáo sư có nói là điều trị về bệnh tinh thần nữa. Thì bên cạnh cái việc có nghĩa là khi mà chúng ta điều trị một cách mà tổng quát như vậy á, thì mình sẽ giúp ích cho bệnh nhân được nhiều hơn. There's another case. I'm showing you some very, very severe cases so that you can, if it works for very severe cases, for minor eczema, minor psoriasis or other dermatological conditions, obviously it's a lot easier. But this lady
is 48 years old. She's got atopic eczema since the age of 7. So 41 years, she's got the condition. It's chronic. No family history. Diffuse erythema covering 90% of body surface area. She's got excoriations. Scattered bruising could be observed. She's got blepharitis with red, itchy, watery eyes. Skin was extremely pruritic. Painful, burning sensation. Present status for 3 years. Hospitalized for 1 month. Unemployed, stressed, depressed, marriage breakup. See this word here? Suicidal ideations. She was telling me, I think it might be better if I end it all. Because what for? What do I continue living for? She's been on steroids, she's been on antibiotics, all minimal effect. She has allergies to dust mites, grass pollen, soaps. She drinks 2 to 3 glasses of wine a night because she tells me she's numbing the pain. She drinks because she's depressed. Rồi, ở cái ca này thì bệnh nhân giới tính là nữ, 48 tuổi, bị tràm dị ứng từ năm 7 tuổi, có tiền sử gia đình là không có tiền sử gia đình có ai bị dị ứng hết, hay là suyễn hay là sốt. Rồi thì cái bệnh sử là bệnh nhân bị khuếch tán những cái ban đỏ cover hết 90%. Rồi bệnh nhân có tàn nhang và những cái vảy nổi lên bầm tím và có thể nhìn thấy được. Ngoài ra bệnh nhân còn bị viêm tủy đỏ, ngứa và viêm mí mắt. Da của bệnh nhân thì ngứa nghiêm trọng, đau và có cảm giác cháy, nóng rát. Rồi cái bệnh này nó đã diễn biến được 3 năm và đã được điều trị trong bệnh viện đã 1 tháng rồi. Cái tình trạng về cuộc sống của bệnh nhân thì hiện tại bệnh nhân không có được đi làm, bị thất nghiệp, stress, mất hy vọng, rồi ly hôn và có ý định tự tử. Rồi cái điều trị trước đây của bệnh nhân đã sử dụng steroid, điều trị các hệ thống steroid rồi kháng sinh, và cái hiệu quả cái điều trị thì rất là nhỏ. Thì bệnh nhân có một số có dị ứng như là dị ứng với bụi nè, dị ứng với cỏ nè, rồi đa phần xà bông bệnh nhân cũng bị dị ứng, và những cái thuốc mà làm sạch bệnh nhân cũng bị dị ứng luôn. Rồi bệnh nhân thì có thói quen là uống đến 2 đến 3 ly rượu mỗi ngày để cho dễ ngủ. So, right, 100% covered. You can see the presentation. I don't have to explain it. It's extremely severe. She's even got a lot of edema around this area. She finds it very difficult to move because everything is very swollen and tight. And she's tried everything and she doesn't know what to do. And like I said before, the worst scenario is when the family starts splitting because of a condition. She was married, her husband's gone. Now she's alone, she's depressed, she got a bad skin problem, she can't work. What's the point? Rồi, như ở đây là chúng ta có thể thấy được là cái tình trạng mà bị bệnh tràm nó chiếm gần như là hết cái khuôn mặt của bệnh nhân, cũng giống như là vùng cổ, giống như là vùng ngực vai gì đó. Thì ở cái vùng cổ của bệnh nhân là bệnh nhân gần như là không thể nào mà quay đầu được, bởi vì mọi thứ như cái da ở cái vùng cổ nó đã sưng nè lên, và nó đã giống như nó sưng nè lên rồi nó đau, cho nên là bệnh nhân không có thể nào quay được. Và bên cạnh đó là giáo sư có đề cập đến một cái viễn cảnh tồi tệ nhất đó, là cái tình trạng xã hội đó các bạn, có nghĩa là bệnh nhân bây giờ là thất nghiệp. Cái viễn cảnh xã hội bây giờ là bệnh nhân bị thất nghiệp rồi nè, rồi bị ly dị nè, rồi không có nghề nghiệp, rồi những cái khó hòa nhập xã hội, thì bệnh nhân lại nó đi kèm đến cái stress nữa, thì bệnh nhân lại càng có thêm cái ý định tự tử. Thì cái đó là cái vấn đề mà mình cần phải quan tâm. So what I did, I looked at a number of things. We looked at changing her diet, give us some dietary changes and nutrition. We looked at reducing the alcohol intake. I mean, alcohol is well known to affect atopic eczema.
So I know that she's drinking it to relax, but she might be relaxed a little bit and sleep better, but her atopic eczema is not going to get any better. So I had to convince her. Reduce foods containing histamine. I mean, we talk about histamine, we talk about like pollen, grass allergies, etc. That's important to look at those things, but there are a lot of foods that we eat that contain histamine, and she was eating them. So is that going to help? No. So all these things have to be looked at. We looked at stress management advice, exercise, music, and I had to change her thinking from this suicidal ideation to try and get some positive into her. Because as long as she's thinking of shooting herself, you cannot get any better. So I had to give her hope that, look, I know this is going to be difficult, but I believe we can help you. So give her a little bit of hope. Đầu tiên đó là chúng ta điều trị về, mình sẽ cho những cái lời khuyên về cái chế độ ăn uống. Mình nên ăn nhiều những cái thực phẩm, những cái trái cây xanh hoặc là những cái rau củ xanh ha. Rồi bên cạnh đó là mình sẽ uống nhiều nước hơn, cỡ như 2 lít mỗi ngày. Cái này chắc là 20 lít mỗi ngày rồi đó. Rồi và giảm cái lượng mà tiêu thụ alcohol, cũng giống như là giảm cái lượng mà tiêu thụ những cái thức ăn, những cái thực phẩm mà nó có chứa histamine, những cái histamine. Thì có nghĩa là histamine ở đây là bên cạnh cái việc mà dị ứng là nhiều khi thực phẩm là nó cũng có giống như là nó cũng có thể nó gây tăng cái lượng histamine đó các bạn. Rồi bên cạnh đó nữa là mình phải kiểm soát được cái stress, mình phải đưa ra những cái lời khuyên để mà kiểm soát cái stress của bệnh nhân. Ví dụ như là mình tập những cái vận động, tập thể dục nhẹ nhàng, nghe nhạc, hoặc là có thể là cho thuốc. Rồi bên cạnh đó là mình phải cho bệnh nhân, để mà giải quyết cái vấn đề mà cái ý định tự tử đó, là mình phải cho bệnh nhân một cái gọi là cái suy nghĩ tích cực đó. Phải cho người ta một cái hy vọng, giống như giáo sư hay nói là chúng tôi có thể là, tôi biết là cái tình trạng này nó khó, nhưng mà chúng tôi tin là chúng tôi sẽ tìm ra được cái phương pháp, những cái liệu pháp để mà điều trị cho bạn, ví dụ như vậy. This is 6 weeks of treatment. Even the hospital, I went and talked to them about it because they called me to talk to me. How do you get this woman from here to here in 6 weeks, they say. How? She was in hospital for 1 month. And then I told them, you've got to start looking at this integrative approach. Stop just feeding medications all the time. And fortunately now, in the Alfred Hospital in Melbourne, they started looking at this now, which is really good. You know, it's important. But this patient now, she's changed. She's flipped over. She's very positive now. Look at the smile. You know? She's a beautiful woman. I had to convince her, you know, because her mindset was, my husband has left me, look how ugly I am. I'm terrible, look at my skin. I should be dead. I said, no, you're a beautiful person, you've just got a skin problem. We just got to clear up the skin and the beauty will come out. But now I sent her this photo. I said, look at the transformation. You're still the same person, but you're a beautiful, beautiful woman. Now she's very happy. Đó thì nó có nghĩa là cái trước khi điều trị ở đây, là sau, là trước khi mà giáo sư điều trị nha các bạn. Có nghĩa là bệnh nhân là bên trái là đã điều trị ở bệnh viện 1 tháng rồi đó. Tuy nhiên là cái tình trạng nó vẫn không giảm được. Thì sau 6 tuần điều trị thôi là mình sẽ ra được cái hệ quả là giống như cái hình ở bên phải đó các bạn. Ở đây là bệnh viện đó cũng có hỏi giáo sư là vấn đề làm sao mà có thể mà cứu được một cái người phụ nữ mà trong vòng 6 tuần như vậy. Thì giáo sư mới trả lời là cái giống như cái hồi nãy cái chủ đề mà mình nói các bạn là integrative dermatology đó, có nghĩa là mình phải chăm sóc, mình phải điều trị một cách liên tục. Thì khi mình điều trị một cách liên tục như vậy, mình điều trị kể cả từ cái chế độ ăn cho tới relax, cho tới cái chế độ thư giãn, cho tới cái chế độ mà cho tới cái liệu pháp mà điều trị nội khoa như vậy á, thì nó mang cái tính toàn diện, thì nó sẽ tạo nên một cái hiệu quả điều trị tốt hơn. Là vậy đó, giống như là bệnh nhân có từng nói là tôi xấu quá, tôi chọn tôi bỏ tôi đi, tôi không có muốn sống nữa. Thì giáo sư lại an ủi bệnh nhân thì nói là bạn chị là chỉ có bị cái vấn đề về da thôi. Khi mà chúng tôi đã điều trị chị về vấn đề về da thì cái vẻ đẹp của chị tự nhiên nó nổi bật lên. Đó. So
I followed up all my patients. I followed up with her 2 years later. 2 years later, she's still clean. She's lost a bit of weight because I changed her diet a lot. I get her to do exercise, to be healthy. Look at this, 2 years later. Đó, và sau đây là hình mà sau khi mà 2 năm sau thì giáo sư có thiết lập một cái chế độ chăm sóc bệnh là follow up, có nghĩa là đi theo bệnh nhân đó các bạn, đi theo bệnh nhân xuyên suốt trong vòng 2 năm sau, tái khám liên tục như vậy đó, thì cái hình mà các bạn vừa mới thấy đó là hệ quả của 2 năm sau khi điều trị mà duy trì. So I've showed you some atopic eczema. I'll show you the last one. I know everybody's getting tired. So this is a case of a patient with very, very severe ichthyosis. Very severe ichthyosis. Now, this patient, when he came, is from overseas. He comes from Iran, and he had to get special dispensation to come to Australia for treatment. He tells me a terrible, terrible life that he's had, terrible life. He said he had a job, but when he goes to catch the bus to go to work, everybody in the bus get out of the bus. When he goes shopping, as he walks down to get his shopping, everybody look at him and they run away from him. You think about that, you know, if it was you think about that. And then at work, his colleagues look at him and they all go to the boss and say, if he stays, I go. So now he's got no work, he's by himself, he's lonely, he's depressed, he's suicidal, he doesn't know what to do. Là ở đây là giáo sư trình bày cho chúng ta về một cái căn bệnh vảy cá là khá là nặng đó các bạn, là cực kỳ nặng luôn chứ không phải khá nữa. Là bệnh nhân này là bị vấn đề nặng về cái bệnh, mà bên cạnh đó là bị về cái vấn đề mà xã hội nữa các bạn. Có nghĩa là giáo sư ở đây đề cập là bệnh nhân không có việc làm, bệnh nhân không thể nào mà có việc làm, không thể hòa nhập xã hội với lại cái căn bệnh này. Và rồi bên cạnh đó là khi mà bệnh nhân đi mua sắm, ví dụ đi, bệnh nhân mua sắm hay là đi đâu đó thì mọi người đều xa lánh hết đó. Thì đây là một cái tình trạng mà nặng, mà vừa về bệnh mà vừa về cái vấn đề xã hội nữa. So obviously the first part of the treatment, he tells me he's been on neoticazine because that's the line of treatment for ichthyosis. But what happened with neoticazine? He lost all his teeth. Now he cannot eat. You know, like he could not eat properly. His eyes, he's got ectropion and it affects his eyes. So now the medications, he's already got ectropion. The side effects make his eyes even worse. So as doctors, we've got to be a bit more, you know, kinder sometimes to the patients, you know, because it's not us, we just give drugs, off you go, you take. But this person is a human being, just like us. We should treat him maybe sometimes. I know sometimes we don't have anything else to give. But we got to think about the patient, you know. Bring the patient in all the time as if it's your member of your family. Then you start getting more compassion for the patient. Là ở như cái trường hợp này á, là bệnh nhân này có đến phòng có đã được điều trị được các bạn. Thì khi mà điều trị đó thì được kê toa là neoticazine. Thì cái thuốc đó một thời gian sau á, là uống xong á, là bệnh nhân giống như là răng của bệnh nhân là bị hỏng hết trơn luôn các bạn. Giống như là bệnh nhân không ăn được, không nhai, không nuốt được. Bình thường đã không thể nào mà hòa nhập được xã hội, bây giờ lại còn không ăn, không nhai, nuốt được nữa. Là rồi bên cạnh đó là nó gây biến chứng, nó có gây di chứng lên mắt của bệnh nhân nữa, là làm cho cái tình trạng này là nó ngày càng tồi tệ hơn. Là chính vì vậy cho nên giáo sư muốn nhấn mạnh đó là đôi khi á, là chúng ta là bác sĩ thì chúng ta cũng cần phải tốt bụng với bệnh nhân một xíu, là chúng ta không phải là chỉ có đưa thuốc là bệnh nhân muốn uống sao là uống. Chúng ta cần phải suy nghĩ nhiều hơn chút nữa, mình phải suy nghĩ cho bệnh nhân nhiều hơn chút xíu nữa. So I think this is the last one. That's his back. His
see all this hyperkeratonic plate. It was like, you know crocodile? You know crocodile? Like crocodile skin. That's his skin. He couldn't do this. He couldn't do this. He couldn't. Not possible. Now it's 95% resolved. Đó thì như cái trường hợp này là cái hình ở sau gáy, ở sau lưng của bệnh nhân. Thì các bạn thấy là cái bị vảy cá giờ là giống như là da của bệnh nhân bây giờ là, hồi nãy là giáo sư có nói là crocodile là giống như con cá sấu các bạn. Giờ da giống như là da cá sấu, giờ bệnh nhân không thể nào mà có thể mà cúi gập người lên phía trước được, tại vì da nó quá cứng rồi, da nó khô cằn như là cá sấu luôn. That's his body. It's not 100% resolved, but you can see it's much better. It's 95 plus. So again, his movement is a lot better. He can move. Đó thì bây giờ là hình trước và sau khi điều trị. Sau khi điều trị xong đó, là cỡ chừng 14 tuần sau là bạn thấy là các bạn thấy là nó bắt đầu là nó tiến triển một cách là nó tiến triển hơn rất là nhiều, cỡ phải là 80-90%. Đó là ngày trước thì bệnh nhân bị hạn chế vận động là do cái vùng da nó giống như cá sấu rồi các bạn. Thì bây giờ là bệnh nhân bắt đầu là chuyển động nó dễ dàng hơn, phối hợp nhẹ nhàng những cái động tác tay hơn. His arms, again 95% resolved. Và đây là cái tình trạng mà giống như là đã tiến triển một cách đã tiến triển là bạn nói là 95% trong cái tiến trình mà làm bệnh. Okay. Thank you very much. Now, before I finish, I'd like you to think carefully about this word integrative, because with the changes that's going on around the world, I think sooner or later, in Vietnam also, you'll have to start thinking about it. Because everybody around the world is thinking integrative cardiology, integrative dermatology, integrative cancer treatment. Sooner or later it would happen, because in a lot of countries, like I said, governments are not funding like they are. So if a patient is going to spend their own money, they're going to think about what else can I get. Now, either we continue treating that patient using other modalities, or the patient, we lose the patient, they go somewhere else. Trước khi mà giáo sư đến cái bệnh án thứ tư á, là đến cái case report thứ tư á, là coi như là xong là kết thúc luôn các bạn. Thì giáo sư muốn nhắn nhủ là chúng ta cần có nghĩa là chúng ta cần phải hiểu sâu hơn, chúng ta cần phải hiểu rõ hơn, hiểu một cách chính xác hơn về cái điều trị liên tục, cái integrating đó các bạn, cái điều trị liên tục nó như vậy. Bởi vì khi mà bệnh nhân người ta đã bỏ tiền ra rồi thì họ mong đợi họ nhận lại được nhiều hơn cái số tiền, có nghĩa là nhận được cái giá trị nhiều hơn, thì mình sẽ mang đến, mình cương vị là bác sĩ, mình cần phải mang đến cho họ nhiều cái giá trị hơn như vậy nữa. Còn nếu không là họ sẽ đi đến tìm những cái bác sĩ khác, hoặc là nó ảnh hưởng đến cuộc sống của họ. Thank you for your time. Thank you. Vậy là coi như là kết thúc rồi các bạn. Xin chào vỗ tay. I have a question, please. Integrating it, the definition of integrating. So you mean that we should stay? I mean, keep in touch with the patient after after our treatment. Integrative means using the best of orthodox with other modalities, bring in everything that you can to help the patients. And of course, it's important that you follow the patients, follow up the patients and see how they're progressing, and keep in touch with them is very important. And integrating, it means our treatment include the diet and it includes other modalities. If stress is the problem, you have to. It's no good just giving antibiotics and antihistamine. If stress is the problem, is it? So you have to look at what is causing the problem. If infection is the problem, it's no good just giving steroids. You've got to look at the infection part. You've got to look at what are the triggers involved. Thank you. Thank you for that. Thank you. Còn bạn nào có câu hỏi nữa không? Can I take a photo with you? Yeah, sure. All of you? Yeah, sure. Giáo sư muốn chụp một tấm hình với tất cả mọi người. Mọi người lên đi, mọi người bước lên. You go. Cái này
nói là chụp hết luôn, có nghĩa là đứng chung hết dưới này luôn. Khanh ơi, Khanh. Đâu bị nước. Tao sao mày? Ồ. This one. Okay, and then if they want to come here, okay. Lên. Tại sau khi mình chụp hình với giáo sư xong đó mình ngồi tại chỗ để còn đào tạo điểm danh. Có thể đứng lên trên. Lên tới đi, mọi người lên nữa. Đừng có bị ngại. Lên đứng sau luôn, lên đứng sau luôn. Điện lên đứng sau luôn. Lên đứng sau luôn, lên đứng sau luôn. Đừng đứng trước nha, đừng đứng trước đi. Điện đứng đây nha. Từ từ. Thank you. Bạn nào lên đó. Lên. Bạn kia về chỗ. Điểm danh rồi về nha. Nhóm đâu nhóm? Không có nhóm nha, điếm đi. Đạo cụ điểm danh. Phải nào chụp nữa thì lên đi, chống lên đi, điểm danh gì Cái cô lên đi cô. Cô lên. Lên đi. Cô lên cô. Cảm ơn. Wow. Dạ một chỉnh tay.
xanh nữa. Để giờ qua Việt Nam để có Giờ xanh nữa. Không có tên hả? Ủa em đổi lịch rồi mà. Em đổi lịch thì ngày mai ký tên không? Danh sách ở đây, tức là danh sách của này thôi, danh sách của sao không có. Kiểm tra danh sách đầu nữa. Danh sách đầu ủa nó nghe này thưởng xong chơi để làm cái gì đi?